Như cây 79S này thì căng mắc nên căng bao nhiêu anh? Căng á? Ở như những cây tầm 1 triệu rưỡi, tầm 1,5 cân thôi. Cây 79S này mắc là 11,5 cân. Tầm lên được 12 cân. 79S này mắc 12 cân. Tầm 11,8 cân. Thì ví dụ như đánh con này quen 4U rồi, 5U này rồi thì muốn nâng lên cũng bản khác 4U thì sẽ là cân ở cái mức vừa phải thôi. Để làm cho quen tay đã. Lên được một con này. Anh thử đập cái không?